Huyệt hồn môn BL47. Vị trí. Huyệt hồn môn BL47 nằm ngang mức bờ dưới mỏm gai T9, tương ứng khe T9, T10. Trên đường bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 3 thốn. Cách lấy huyệt. Xác định vị trí của T9. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai đốt sống cổ C7 thường nhô cao nhất, dễ sờ thấy. Khi cử động cổ, gập, duỗi hoặc xoay, mỏm này di động theo các đốt sống cổ phía trên. Đốt sống ngực T1 nằm ngay dưới C7. Mỏm gai T1 hầu như không di động theo các cử động cổ. Từ C7 đếm xuống qua 8 đốt sống để đến với mỏm gai T9. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai thường đồng mức với mỏm gai T2. Đếm xuôi xuống qua 6 mỏm gai phía dưới là T9. Hoặc xác định góc dưới xương bả vai, thường tương ứng mức T7. Rồi tiếp tục đếm xuôi xuống để xác định T9. Cách 3. Qua xương sườn 12. Xác định vị trí khớp của xương sườn dưới cùng, xương sườn số 12. Xác định T12. Đếm ngược lên phía trên, cách 2 đốt sống là T9. Xác định đường bả, đường ngửa bả. Theo quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đường giữa lưng, nằm ở nửa khoảng cách từ đường giữa lưng đến bờ trong của xương bả vai, tương ứng 1,5 thốn. Xác định huyệt. Từ khe T9, T10, bờ dưới mỏm gai T9. Xác định đường ngang tham chiếu. Giao điểm giữa đường ngang này và đường bả là vị trí huyệt hồn môn BL47. Neo điểm. Huyệt hồn môn BL47 nằm trên đường bả, cách đường giữa lưng 3 thốn, ngang mức khe mỏm gai T9, T10. Cùng ngang, hai huyệt cùng nằm ngang với huyệt hồn môn BL47 ở mức khe mỏm gai T9, T10 theo thứ tự từ trong ra ngoài. Cân xúc GV8 trên đường giữa lưng. Can du BL18 trên đường nửa bả. Phía trên, huyệt cách quan BL46 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T7, T8, cao hơn huyệt hồn môn BL47, hai khe mỏm gai bỏ qua khe T8, T9. Phía dưới, huyệt dương cương BL48 nằm trên cùng đường bả, ngang mức khe mỏm gai T10, T11, thấp hơn huyệt hồn môn BL47, một khe mỏm gai. Tác dụng và chức năng chính. Sơ can, ly khí, giải uất can khí. Giúp điều hòa và khai thông khí can, làm giảm ứ trệ khí cơ gây đau hạ sườn, tức ngực, đầy chứng vùng thượng vị và căng tức cơ, cân. Điều hòa tỳ vị, hòa giải can, tỳ. Hỗ trợ cân bằng mối quan hệ giữa can và tỳ vị, giúp cải thiện tiêu hóa, giảm đầy bụng, tiêu chảy và rối loạn chức năng trung tiêu. Giáng nghịch vị khí, chỉ nôn chỉ ẩu. Giúp điều chỉnh khí vị đi xuống, hỗ trợ giảm buồn nôn, nôn mửa, ợ hơi và các rối loạn do khí nghịch dạ dày. An thần, điều thần trí.
hỗ trợ ổn định trạng thái tinh thần, giúp giảm lo âu, trầm cảm, dễ cáu gắt, mất ngủ và mộng nhiều do rối loạn thần trí liên quan can khí. Thư cân, chỉ thống vùng lưng, sườn, giúp thư giãn gân cơ, giảm đau và co cứng vùng lưng, liên sườn và hạ sườn, đặc biệt trong các thể can khí uất kết.